vraiment une lésion qui se réhausse de manière instantanée, comme l'aorte. Thì sau khi tiêm thuốc thì đây là cái hình ảnh sau tiêm ở thi động mạch, thì ngay từ thi động mạch là mình đã thấy là cái nốt nó ngậm thuốc rất là mạnh ngay ở giữa trung tâm, nó khác hẳn hoàn toàn cái tính chất ngậm thuốc của cái u máu mà thể hán bên trên vai lúc này là từ ngoài vào và có tính chất là hướng tâm, cái này nó ngậm mạnh và ngay từ đầu luôn. Donc vous pouvez aussi voir que de chaque côté de la lésion, il y a ici des petites prises de contraste périphériques qui correspondent à des troubles de perfusion. Thì mình thấy cái nốt là nó tích cực như này, nhưng mà trên cái hình ảnh sau khi tiêm là mình thấy cái vùng ngậm thuốc là nó hơi rộng, trong đó cái trung tâm cái nốt là nó ngậm thuốc mạnh ở đây, còn cái vùng ngoài bi nó ngậm hơi nhạt nhạt, hơi mơ mơ ở đấy là thì nó không phải tương ứng với cái nốt mà là cái rối loạn từ máu của nhu gan, cái cần cái vùng là u máu não mạch này. Et ça c'est quelque chose qu'on peut voir assez fréquemment sur ces formes d'angiome capillaire. Donc un angiome avec des troubles perfusionnels tout autour, visibles sur le temps artériel. Và cái hình ảnh mà cái ngậm thuốc sớm dằn mạn mơ mơ nhạt nhạt tương ứng cái rối loạn từ máu này mình cũng rất là hay gặp trong cái nốt mà u máu thể máu mạch này, tức là một cái nốt hemangiom máu mạch ở đây, và cạnh đó nó sẽ có một cái vùng là rối loạn từ máu kèm theo. Et donc ensuite au temps portal, eh bien le nodule reste hyper intense et les troubles perfusionnels autour ont disparu. Và đến khi tĩnh mạch ra thì mình thấy là cái nốt nó vẫn ngậm thuốc mạnh, nó vẫn tăng tín hiệu ở đây, và cái vùng mà mình thấy rối loạn từ máu ở khi động mạch thì bây giờ nó đã đồng nhất với nhu gan, thì từ giống như là nhu gan còn lại ở khi tĩnh mạch nó bị mất, thì còn lại cái nốt. Donc ça c'est une forme qui est moins fréquente que les angiomes caverneux, mais qui peut poser des soucis parce que c'est souvent des lésions de petite taille et le signal T2 est parfois sur des lésions de petite taille est difficile à apprécier et on peut avoir des difficultés à poser le diagnostic. Thì trong cái trường hợp giống như mình nói hồi nãy là cái u máu mà thể hán thì nó dễ chẩn đoán do kích thước tương đối lớn, nên các cẩm thụ của nó cũng điển hình ra từ ngoài vào trong. Nhưng mà trong những cái trường hợp mà u máu thể máu mạch này do cái tổn thương nó kích thước nhỏ thì thường nó có chẩn đoán được một cách chính xác, và đôi khi trong những một số trường hợp mà mình phải đặt ra thì chẩn đoán không điểm có phải nó thực sự là u máu không hay là những cái tổn thương khác mà nghi ngờ hơn. Đặc biệt khi mà cái tổn thương này nó kích thước nó nhỏ như vậy thì mình không biết tín hiệu của nó là có chính xác. Ví dụ một cái tổn thương lớn mình có thể nói được là tăng tín hiệu trên T2 dạng dịch hay là dạng mô đặc giống như ngày hôm qua, nhưng mà giống như cái nốt nhỏ như thế này thì việc khẳng định là tăng T2 nhẹ hay là tăng T2 thật sự như dịch đó, mà hai cái đó phải xác định được là vì mỗi cái nó sẽ đi theo một cái gam chẩn đoán khác nhau. Donc ça c'était la deuxième forme, c'est une forme beaucoup moins fréquente mais qu'on peut voir. Et puis il y a la troisième forme qui est l'hémangiome sclérosé. Mình đã đi sang hai thể trong cái thể máu mạch nhỏ nhỏ đó thì nó ít gặp hơn. Bây giờ mình sang cái thể thứ ba đó là u máu thể xơ. Donc sur le plan histologique, c'est des lésions qui sont déjà pas complexes parce qu'elles sont caractérisées par la présence d'une fibrose extensive qui débute généralement au centre de la lésion. Về mặt mô bệnh học của cái tổn thương là u máu xơ hóa này thì nó phức tạp, nó có thành phần hỗn hợp hơn, tức là ở trung tâm của tổn thương nó sẽ có một cấu trúc thành phần xơ nên ban đầu là xuất hiện chỉ ở là trung tâm của cái tổn thương. Donc en échographie, c'est généralement des lésions hétérogènes avec principalement des zones hyperéchogènes et des zones hypoéchogènes. Donc c'est une alternance zone hyper et hypoéchogène, c'est des lésions qui peuvent être très atypiques en échographie. Thì như vậy do cái thành phần về mô bệnh học của bản thân cái tổn thương này nó đã phức tạp và hỗn hợp rồi, cho nên là khi trên phim ảnh siêu âm thì tương ứng nó mình cũng sẽ thấy một cái tổn thương nó hồi âm không đồng nhất, tức là mình sẽ thấy xen kẽ cái vùng tăng âm, vùng giảm âm, tăng âm, giảm âm như vậy thì tạo thành một cái tổn thương là không đồng nhất. Mà trên biết là trên siêu âm những cái gì mà nó không đồng nhất thì thường là nó không điển hình và sẽ đặt ra cái vấn đề là lành tính hay ác, nó có phân biệt hơn. Donc au scanner, on a des plages qui sont
qui alternent entre des zones hypodenses et des zones hyperdenses. Les zones hypodenses qui se rehaussent progressivement, c'est plutôt des zones qui correspondent à la fibrose. Et puis à l'IRM, c'est la même chose, c'est-à-dire qu'on a un signal T2 hétérogène, cinétique de remplissage lente, mais parfois on ne voit pas bien les mottes périphériques. C'est des lésions qui sont parfois très difficiles à caractériser. Thì trên hình ảnh áp lực cái tỉnh là thì tổn thương mà u máu mà cái thể mà có sơ hở ở đây thì thường nó sẽ cũng là tỉ trọng nó không đông nhất, và trong cái vùng tỉ trọng không đông nhất nó sẽ có vùng giảm tỉ trọng hơn. Thì cái vùng giảm tỉ trọng hơn đó nó sẽ tương ứng về cấu trúc là cái bản chất là cái thành phân sơ, và cái nó sẽ cấu trúc và tăng dần và về cái nguồn nó sẽ rõ hơn. Và trên cộng hưởng từ mình cũng thấy là tổn thương và tăng tín hiệu trên T2 không đông nhất, tức là có những cái vùng nó mình thấy tăng tín hiệu có thể là dạng dịch mạnh, nhưng mà có những vùng nó tăng tín hiệu nhẹ, là đôi khi là giảm tín hiệu, nhưng mà cái tính chất đồng học của nó thì là ngậm chậm và ngậm dần nổ ở ngoài đi, tương ứng giống như là cái u máu thể hang, nhưng mà cái mức độ mà ngậm mà lan dần hướng tâm vào trung tâm thì nó sẽ rất là muộn. Donc c'est ce type d'enjeu, c'est rare, mais ça peut arriver. Et quand vous êtes face à ce type de dossier, parfois vous êtes contraint de faire des biopsies parce que vous ne pouvez pas vraiment caractériser de manière formelle ces images. Thì cái u máu có thể sơ hở này thì nó hiếm gặp, nhưng mà vẫn có thể là lần sau mình vẫn có thể gặp, và trong nhiều một số trường hợp là mình không thể khẳng định trên về mặt hình ảnh hoặc là cái hoặc là cộng tư là đây là chắc chắn u máu được, mà mình không thể khẳng định thì mình sẽ phải làm tiếp theo là cái sinh thiết, vì cái hình ảnh của nó đôi khi nó không điển hình. Donc je vais vous montrer un dossier que j'ai vu. Donc ça c'est un dossier de la littérature. Vous voyez cette plage qui est hétérogène, avec, vous voyez, ces rétractions capsulaires qui peuvent faire plutôt penser à quelque chose de fibreux. Đầu tiên đây là hình ảnh áp lực, cái tỉnh trực tiếp thì mình thấy cái tổn thương ở đây là nó giảm tỉ trọng tự nhiên, và đặc biệt cái vùng bơ gan thì có kẹo, cái bơ gan còn lại thì nó vẫn đều, và cái tính chất có kẹo cái bơ gan như vậy thì nó sẽ gợi ý cho mình đến cái tổn thương là có bản chất sơ. Les calcifications dans la lésion qui correspondent à des phlébolites, c'est-à-dire des calcifications vasculaires. Cái tổn thương này nó có tính chất giảm tỉ trọng tự nhiên, thì bên trong nó có cái đá vôi hóa, thì cái vôi hóa này thì nó tương ứng với lại là cái vôi hóa tĩnh mạch ở trong cái tổn thương. Donc ça c'est la phase sans injection. Sur la phase artérielle, on voit l'artère afférente qui est ici, et puis le début de prise de contraste de la périphérie de la lésion. Thì sau tiêm thì động mạch thì mình thấy được là cái hình ảnh là cái động mạch để nuôi cái khối nó nằm ở đây, và cái chất động vụ của nó là vẫn thấy là được là giảm nổ ở bắt đầu là phía ngoài đi của tổn thương. Et puis donc sur les phases un petit peu plus tardives, portales, eh bien on voit ces petits rehaussements en motte, mais c'est quand même très atypique. Thì tĩnh mạch thì mình thấy là vẫn thấy được là ngậm thuộc ra ngoài bí và những cái nốt ở đây, nhưng mà cái phổi như nó vẫn rất là không đông nhất và cái nó không điển hình. Donc cette lésion étant atypique, elle a été biopsiée, et sur la biopsie, le résultat a été un angiome avec une composante fibreuse importante. Thì do cái tính chất đặc điểm cái này nó không điển hình như vậy, cho nên là cái chỉ định tiếp theo đó là sinh thiết. Thì sinh thiết trả lời kết quả là một cái tổn thương là u mạch, u máu, nhưng mà có nhiều cái thành phân xơ bên trong u máu này nó chiếm tỷ lệ rất là lớn. La rétraction capsulaire est un signe très important ici, qui traduit vraiment le caractère fibreux de la lésion. Khi mình phân tích hình ảnh ra thì mình phải chú ý các cái dấu hiệu giảm tiết nó rất là quan trọng. Cái dấu hiệu mà có kéo lọt cái bơ gan như vậy nó rất là gợi ý đến một cái tổn thương mà có thành phân xơ bên trong. Alors je vais vous montrer un dossier que j'ai eu, pour lequel on m'avait demandé un avis. Donc c'est un patient qui présente une perturbation du bilan hépatique
et on lui fait une échographie. Et sur l'échographie, on tombe sur un nodule hyperéchogène, évocateur d'angioedème. Bây giờ bên sáng một cái bên sáng đây là một bệnh nhân mà được theo dõi trong cái bối cảnh là có rối loạn tăng men gan. Thì khi được làm siêu âm thì bác sĩ Sơn phát hiện một cái cấu trúc dạng phổi mà tăng âm. Donc, c'est un scanner. Vous avez ici plutôt la phase, c'est entre l'artérielle et la phase portale, on va dire. Et puis vous avez des phases un petit peu plus tardives. Donc, cette formation présente dès le temps précoce une prise de contraste périphérique en note, et puis il y a un remplissage progressif de la périphérie vers le centre de la lésion. Et puis ensuite, au temps tardif, la lésion n'est plus visible. Thì ở đây bên thấy lần lượt sau khi tiêm thuốc, bệnh nhân được làm các lớp tiết tĩnh thì đây là các cái thi tiêm thuốc động mạch hoặc là gần giữa động mạch nguồn và tĩnh mạch, các cái thi tĩnh mạch và nguồn hơn. Thì ban đầu mình sẽ thấy cái tổn thương nó ngậm thuốc ở ngoài vi chỉ ngoài vi tức là nó có dạng thành nốt ở đây, các cái nốt này là không liên tục, và càng về sau thì nó ngậm càng lan dần hơn vào phía bên trong, ngậm lan dần vào phía bên trong, và đến lúc mà thì nguồn thì mình thấy nó gần đông nhất vì như một gan nhưng mà không còn thấy nữa. Donc pour vous, est-ce qu'il y a un doute diagnostique sur la lésion? Về theo ý kiến của các anh chị thì cái hình ảnh này đã điển hình cho tổn thương, cho có cần phải nghi ngờ hay là đặt ra chẩn đoán không việc cái gì về cái gì không? Hay là đủ để khẳng định chẩn đoán xác định? Oui. Oui, ça suffit, c'est typique. Il y a un remplissage auto-artériel avec ici des images de mottes. Et puis après, ces mottes, elles grandissent. Et ensuite, elles atteignent le centre de la lésion. Et ensuite, au temps tardif, et dans la lésion, elle est plus visible. Typique. Như vậy thì giống như hồi nãy bên đợt phân tích cái tính chất động thuộc của về u mạch máu mà thể háng thì dần nổ ở ngoài cái ba lan dần hướng tâm vào trung tâm và tâm nhất vào cái đi muộn, thì như vậy cái hình ảnh này là nó điển hình. Pourtant, cette lésion, le radiologue ne savait pas ce que c'était. Alors, du coup, il a fait une IRM, toujours la même année. Donc, vous avez cette lésion en franc hypersignalité de liquidien. Et puis, sur les phases artérielles, on a une prise de contraste massive. C'est un enjeu. Thì giống như mình nói cái hình ảnh các lớp tiết tĩnh đó là đã đủ để chẩn đoán xác định rồi thì có thể dừng lại rồi, nhưng mà không hiểu sao bác sĩ chẩn đoán nặng đó là thì vẫn thấy chưa được yên tâm lắm, cho nên là bệnh nhân vẫn được tiếp tục can thiệp cộng tư. Thì trên cộng tư như thế nên là chỉ xuống cái T2 xóa mờ thì cái tổn thương nó tăng tín hiệu rất là mạnh, đó, ăn tín hiệu giảm dịch. Ở đây là T1 xóa mờ thì tổn thương nó giảm tín hiệu mạnh. Đây là sau khi tiêm tổn thương nó ngậm thuốc rất là nhiều. Donc vous avez un remplissage progressif de la lésion, de la périphérie vers le centre, et une hypersignalité de liquidien. Donc normalement on doit s'en arrêter là, enfin on ne doit pas faire de surveillance de cette image. Như vậy thì bệnh nhân này thì tổn thương là có hai đặc điểm: thứ nhất là tăng tín hiệu mạnh trên T2 giảm dịch, cái thứ hai nữa là tính chất ngậm thuốc của nó là lan dần vào trung tâm. Ở đây là cái thi chụp sau khi 15 phút mình thấy cái tổn thương nó lấp cân đây, bởi vì nó tự máu lan dần và lấp cân đây cái tổn thương ở đây. Thì dựa hai cái này thì thường mình đã đủ để bỏ ra, không làm gì tiếp theo nữa. On lui fait une échographie de contraste après, parce qu'on ne savait pas trop ce que c'était. Nhưng mà vẫn chưa đủ yên tâm, cho nên là sau đó là tiếp tục làm là siêu âm có tiêm thuộc cản âm. Alors que le diagnostic était clair depuis le scanner en fait. Và trong khi thật ra là có thể chẩn đoán xác định từ lúc chụp CT thôi là đủ rồi.
Donc l'échographie de contraste, c'est qu'on injecte du sonovus dans la veine du patient et quand on injecte les bulles, eh bien, ce que l'on voit c'est la même cinétique qu'au scanner que l'IRM, sauf qu'on le voit de manière plus importante parce qu'on le voit en direct. On voit les bulles qui arrivent en direct. Thì như vậy cái bệnh nhân này là khi mình làm siêu âm thì bác sĩ đồng thời sẽ có một cái kỹ thuật viên hỗ trợ và tiêm cái thuốc kháng ấm vào trong tĩnh mạch của bệnh nhân. Thì khi đó mình sẽ đồng thời quan sát trên hình ảnh siêu âm thì cái thuốc nó đi đến đâu thì nó sẽ mình thấy được điểm nó, tức là cái tính chất ngậm thuốc từ cái khối này tất nhiên là nó còn tương tự giống như hình ảnh CT và cộng hưởng từ hồi nãy được phân tích, nhưng mà trên sân mình có thể thấy được điểm nó đi đến ngang đây lan vào lan chân như thế nào, và cái hình ảnh này giống như một đoạn phim video nó được lưu lại trên máy siêu âm bên diệt ra chất ngậm thuốc cho đến khi mùa 16 luôn. Donc là, on n'a pas injecté encore. Bon, on contrôle avant injection. Et après, quand on injecte, voilà, les bulles, elles arrivent ici, elles arrivent là, elles arrivent là. Hop, ici, on voit une motte. Et puis donc un remplissage qui se fait de la périphérie vers le centre. C'est un enjeu. Đây là cái hình ảnh mình so sánh trước khi tiêm thuốc vào, và khi mà bắt đầu tiêm vào mình thấy bắt đầu các mạch máu nó bắt đầu sáng lên và cái thuốc nó đi đến đâu mình thấy đến đó. Đây là cái khối tổn thương ở đây thì mình có thể thấy thuốc nó lá đầu tiên nó bám vào ở cái nó ngậm ở cái ngoài vi của cái khối, và sau đó là lan dần vào ở đây mình thấy rất là rõ cái nhiệt độ ở đây thuốc ở ngoài vi càng ngày càng nhiều độ, càng nhiều ổ vẫn thuốc hơn và nó tiếp tục lan vào trong, lan vào trong. Pourtant, le radiologue, il était inquiet. Alors, du coup, il a surveillé l'angiomme. Alors, donc là, c'est en 2007. Donc, il y a un hypersignal T2 qui est franc, qui est liquidien, avec des zones un peu plus hypo-intenses à ce niveau-là. Et donc, une prise de contraste qui est on va dire peut-être un petit peu moins marqué. Et puis on le surveille en 2008 aussi, c'est la même chose. Un peu plus hétérogène, enfin c'est les enjeux, quoi. Thì thông thường với các cái hình ảnh mà mình đã làm từ CT cho đến cộng hưởng từ hay là đến siêu âm có tính chất phản âm thì tất cả đều là phù hợp với một cái u máu điển hình. Nếu u máu điển hình thì mình sẽ không cần thái độ xử lý là mình không cần theo dõi gì cả, nhưng mà bác sĩ đó họ vẫn chưa yên tâm nên là họ khuyên mình nên vẫn tiếp tục theo dõi, chụp lại 2017 thì phim trước là 2016 thì theo dõi lúc 2017 2018 thì mình thấy cái phổi nó vẫn là bản chất nó vẫn là tăng tín hiệu trên T2 là gì. Ở đây có một cái vùng nó không được đông nhất lắm, 2018 cũng vậy, nhưng mà tính chất ngập thuốc của nó vẫn là dàn ổ ở ngoài vi và lan dần vào. Et donc après, ben, on continue à la suivre parce qu'on s'est dit, en fait, le radiologue sait plus trop ce que c'est maintenant. Donc il la suit, donc 3 ans plus tard après le diagnostic d'angiome, et ben on tombe sur cette lésion qui est plus du tout en franc signal T2 liquidien, qui est clairement hétérogène. Il y a des zones qui sont un peu plus hypo-intenses. Il y a des zones qui sont très hyper intenses liquidiens, il y a des zones qui sont discrètement hyper, hypo, hyper. C'est difficile de dire quoi que ce soit, et puis là regardez, ça c'est complètement hétérogène, c'est vraiment très atypique. Thì cái bệnh nhân mà có cái u mạch máu đó vẫn tiếp tục được theo dõi và chụp đến năm 2009 lại chụp lại lần nữa. Thì đây là cái hình ảnh T2 của cái tổn thương mà mình đã thấy là trên T2 xóa mờ. Thì thay vì những cái xét nghiệm trước mình sẽ thấy nó là tăng tín hiệu trên T2 mạnh dạng dịch tương đương giống như là dịch ngã tủy lên. Thì bây giờ đến 2019 tức là 3 năm sau chụp lại thì mình thấy cái tổn thương nó không đông nhất, nó có những cái ổ nó vẫn giữ cái bản chất là tăng tín hiệu mạnh lên, giống như là dịch ngã tủy, nhưng mà bên cạnh những cái ổ tăng tín hiệu này là có những cái ổ khác nó tăng tín hiệu nhẹ hơn, tăng rất là nhẹ và tạo thành một cái hình ảnh, một cái khối nó rất là không đông nhất trên cái T2. Alors quand on injecte, il y a un rehaussement qui est très hétérogène.
Avec, vous voyez ici le nodule qui prend le contraste, c'est le nodule qu'on a ici, donc en hypersynatèle liquidien, ici, mais cette zone-là ne se rehausse pas du tout. La zone périphérique ici ne se rehausse pas. Il y a ensuite un remplissage qui se fait, mais de manière très partielle, avec des zones qui restent, des zones périphériques qui restent en hypocyanal. C'est très atypique. Như vậy cái tổn thương này sau khi mình được tiêm thuốc, sau khi tiêm thuốc thì mình sẽ thấy nó là ở đây là khi động mạch nó vẫn có những cái đạm nó ngập ở ngoài vi của cái phổi ở đây, nhưng mà bên trong cái phần ngập ở ngoài vi, ngoài ra bên trong mình vẫn thấy có một cái nốt nó ngập thuộc chứ, tức là nó không bị lên theo cái hướng mà bên phân tích từ hồi nãy là ngoài vi lan dần vào ngay đây là khi động mạch muộn mình là thấy có cái nốt nó ngập ở đây rồi, và cái nốt bên trong này là tương ứng với lại là cái nốt mình thấy là tăng thì nhiều dàn dịch ở trên T2 ở đây, còn cái vùng xung quanh ở đây nó không ngập hết, và mình thấy cái vùng này nó sẽ ngập tăng dần hơn, nó có tăng nhưng mà nó không lấp đây hoàn toàn, thì nó tương ứng với cái vùng là tăng nhiều nhà ở trên xuống T2 trên ở đây, tạo ra một cái hình ảnh là cái tổn thương nó ngập tính chất cận buộc, nó không được điều lên của một cái u mẫu, u mạch máu thông thường. Et puis, du coup, on continue à suivre, parce que là, on ne sait plus du tout ce que c'est. Hein. Clairement, le radiologue surveille quelque chose qu'il ne maîtrise plus du tout. Et donc, c'est très étonnant. Regardez la rétraction de la capsule, qui est extrêmement importante. Le signal est complètement hétérogène. Il y a des zones qui sont plus du tout liquidiennes. C'est des zones qui sont hyper intenses, mais des zones qui sont plutôt hypo-intenses. Et regardez l'injection. Il y a une prise de contraste périphérique, mais pas du tout de motte. C'est complètement remanié. La lésion initiale était comme ça, et elle termine comme ça, avec la rétraction de la capsule. Như vậy thì do cái hình ảnh chụp ở trên ở năm 2019 mà nó không điển hình như vậy thì bệnh nhân vẫn tiếp tục được theo dõi. Do bác sĩ Trần Ngành vẫn hơi lo. Đến năm 2012 bên chụp lại mình thấy cái tổn thương nó vẫn ở đây, nhưng mà đã có một cái sự thay đổi rất là rõ, đó là cái dấu hiệu có kéo cái bao gan ở đây nó kéo lọt vào hẳn, nhưng cái phần gan còn lại là nó vẫn bình thường, không hề có dấu hiệu sơ hỏi như cả với gan ở đây nó bị kéo lọt vào. Và mình đối chiếu cái tổn thương, cái tín hiệu của tổn thương trên cái xung T2 trước kia nó không còn là tín hiệu tăng tín hiệu trên T2 dàn dịch như những cái năm trước rồi, mà bây giờ nó đã hoàn toàn không đồng nhất. Có những vùng là tăng tín hiệu nhẹ giảm màu đặc, có những vùng là giảm tín hiệu hoặc là đông tín hiệu, tạo thành một cái cấu trúc nó rất là không đồng nhất, và tính chất cận buộc của nó cũng thay đổi. Ở đây là khi động mạch thì nó còn động mạch về ngoài vi ở đây, nhưng mà nó vẫn không rõ cái dàn nốt lắm, không rõ dàn nốt, nó có láng dần nhẹ và không, nhưng mà để mà mình đọc cái hình ảnh này ngay từ ban đầu thì mình có những cái xét nghiệm, cái hình ảnh của năm trước thì mình sẽ thấy nó rất là không điển hình, mà có thể là nghi ngờ đặt ra thì chẩn đoán nhiều. Bây giờ mình so sánh lại ra đây là 2012 và đây là 2006, từ một cái tổn thương là u máu điển hình, bây giờ đã sang một cái tổn thương là u máu và chuyển sang cái thể nó sớm và có kéo bao gan vào. En fait, ce patient, donc, son histoire, c'est qu'il est venu en mai 2012 dans le service d'imagerie hépatique pour la biopsie d'une lésion fibreuse, inquiétante, possible cholangiocarcinome. Donc on avait juste, avant la biopsie, on avait juste ça. Donc c'est vrai que ça c'est fortement inquiétant, hein. Une lésion qui est très hétérogène, avec une rétraction capsulaire, une prise de contraste qui est progressive, donc ça fait plutôt fibreux. Donc c'est vrai que sur cette image, on peut tout à fait penser à une lésion inquiétante type cholangiocarcinome. Như vậy thì bây giờ mình kể đến cái bệnh sử của bệnh nhân này á, đây là cái hình ảnh chụp vào tháng 4 2012, thì bệnh nhân này nhập viện vào nhập viện đến với cái trung tâm bệnh viện gan mật, cái gan mật là vào năm 2012, bởi vì hình ảnh cộng hưởng từ ở đây và bác sĩ chẩn đoán là một cái tổn thương mà nó tính chất là nó không đông nhất và nó có kéo lọt bao gan
và ngậm thuộc chầm thẳng chân như vậy thì gợi đến một cái tổn thương, một khối u, một thành phần là bản chất xơ và đặt ra vấn đề là chẩn đoán là cholangiocarcinoma và đề nghị là sinh thiết tổn thương. Thì khi mà đến với cái bệnh viện của ông hồi năm 2012 thì cái bệnh viện trong kho ông là chỉ có hình ảnh này và đúng thật là một cái tổn thương mình có thể đặt ra nghi ngờ, hoàn toàn nghi ngờ là cholangio do nó rất là không điển hình. Donc on avait préparé la biopsie et en fait le patient nous a dit qu'il était suivi depuis quasiment 7 ans pour un nodule hépatique. Donc là on était un petit peu surpris et on a demandé au patient de nous donner les examens antérieurs et donc on a pu comparer le signal de la lésion en 2006 et le signal de la lésion en 2012. Et on se rendait compte en fait que c'était une évolution fibreuse d'un angiome. On n'a pas fait de biopsie. Thì khi mà đến với cái khóa của ông lúc mà đã chuẩn bị đồ dụng cụ để mà sinh thiết á, thì bệnh nhân mới khai ra là tôi có một cái u ở gan và đã được theo dõi 7 năm nay rồi. Thì các bác sĩ mới ngạc nhiên và hỏi là con giữ các cái kết quả hình ảnh cũ hay không. Thì khi mà mở ra lại các cái kết quả cũ và đối chiếu từ 2016 cho đến 2012 thì mới chẩn đoán được thì đây là một cái khối u, ban đầu là một cái u mạch máu điển hình thể hang, nhưng mà sau đó là tiến triển có nhiều năm và trở thành một cái tổn thương u mạch máu mà có là cái chuyển dạng cái sơ hở ở đây và khi đó thì tụi mình không làm biopsy nữa. Donc ce cas est intéressant parce que cela vous montre qu'il ne faut absolument pas faire de surveillance d'angiomes parce que la plupart du temps les angiomes vont rester comme ils sont. Parfois, ils peuvent se scléroser et à ce moment-là, eh bien, ils peuvent ressembler à tout et n'importe quoi. Như vậy thì có cái ví dụ này để chứng minh một điều là thật ra là mình không cần phải theo dõi, nếu mà đã biết ngay từ đầu mình thấy hình ảnh này mình biết chẩn đoán xác định chắc chắn là u mạch máu rồi thì không cần theo dõi được, tại vì nếu càng theo dõi thì nó vẫn là cái u mạch máu thôi, tuy nhiên hình ảnh nó sẽ thay đổi và nó sẽ trở nên đặc biệt không điển hình và không đồng nhất và làm cho mình có thể phân tích một cách sai lầm đi, trong khi ngay ban đầu bản thân của nó vẫn là cái u mạch máu thôi. Alors, ça c'est le tableau récapitulatif des différentes formes d'angiomes. Donc on a les angiomes caverneux, qui sont des angiomes généralement plutôt grands, bien limités. En écho, c'est hyperéchogène homogène avec un renforcement postérieur. Le signal T2 est franc, et puis donc un rehaussement périphérique en mode progressif avec un remplissage de la périphérie vers le centre. Thì đây là một cái bảng tóm tắt lại để nhắc lại cho mình nhớ về đặc điểm hình ảnh của thành phần của bệnh học của từng loại cái u mạch máu khác nhau. Thì đây là cái loại mà mình hay gặp nhiều nhất và kích thước lớn, đó là cái u mạch máu thể hang. Thì nó có đặc biệt là thường là kích thước nó lớn và đắp tiền nhiều mạch dịch ở trên T2 khá đông nhất. Trên siêu âm thì hình ảnh của nó cũng điển hình là tăng âm đông nhất, tăng âm sau nhẹ. Tính chất ngầm thuộc của nó là giảm đốt ở ngoài vi và sau đó là lan dần từ tâm vào trung tâm và khi buồn thì nó sẽ trở nên đông nhất. Puis on a les formes capillaires, donc qui sont généralement de petite taille, qui peuvent être hypoéchogènes de manière atypique. Et puis donc le plus important c'est l'hypersignal franc T2 liquidien et la prise de contraste rapide en flash avec persistance au temps tardif, pas de lavage bien sûr. Et donc parfois on peut avoir des zones de rehaussement périlésionnel transitoire, donc des troubles perfusionnels autour du nodule. Cái loại u mạch máu thứ hai đó là u mạch thể máu mạch. Thì những cái loại này cái xương của nó kích thước nhỏ, thường là dưới 1 cm và đến hình ảnh chân thì nó thường là hay gặp nó sẽ giảm ấm một cách đông nhất, mặc dù có tăng ấm sâu nhẹ. Về tính chất ngầm thuộc của nó thì thường là nó ngậm rất là nhanh ngay từ đầu, có khi động mạch nó ngậm nhanh mạnh và nó sáng phất lên tăng đồng độ rất là mạnh, tương tự giống như là động mạch trụ. Và đi kèm theo nó thường mình sẽ thấy một cái vùng rối loạn tưới máu ở ngoài vi của tổn thương tương ứng với cái sân động mạch tĩnh mạch ruột, nó rất là hay gặp. Et donc enfin on a la troisième phase, troisième type, donc c'est l'hémangiome scléreux
La taille est généralement de l'ordre de 4 cm. Et donc c'est une fibrose qui débute au centre de la lésion. Et puis donc là c'est complètement atypique. Il y a des zones de rétraction capsulaire, il y a des calcifications. Il peut y avoir une cicatrice centrale. En échographie c'est complètement hétérogène. Au scanner et à l'IRM c'est hétérogène. Et là, parfois, le diagnostic est très difficile, comme le cas que je vous ai montré. Si on avait eu que l'IRM de 2012, il aurait été impossible de faire le diagnostic d'angiome sclérosé. Thì loại tế bào đó là u mạch máu mà có thành phần sơ hóa thì cái tổn thương này thường cũng có kích thước là khá lớn, hoặc 3 đến 4 cm. Ở cái hình về mặt mô bệnh học của nó thì nó sẽ có cái tổn thương thành phần sơ hóa, thường là bắt đầu từ trung tâm và nó sau đó nó tác triển càng ngày càng nhiều hơn. Và nó gây ra một cái tình trạng là khó kéo về cao ga ở cái tầng. Đôi khi mình có thể thấy được các cái vối hóa nhằm một cái ngừng về cái sỏi tĩnh mạch ở bên trong cái tổn thương. Hình ảnh tỉ trọng hay là đầm đồ hay là đồ hơi ẩm của cái tổn thương đó ở trước tiên thì nó sẽ rất là không đồng nhất với cả siêu âm, với cả CT hay là cộng hưởng từ. Về tính chất ngậm thuốc thì nó sẽ ngậm cũng không đồng nhất. Nó sẽ có những cái vùng ngậm chậm và tăng dần tương ứng về tổn thương sơ. Và nếu mình thấy một cái tổn thương mà nó ngậm thuốc không đồng nhất như vậy thì tức là cụ thể là mặc dù là cái u mạch máu để sơ hóa này thì mình sẽ không thể khẳng định được chắc chắn. Thì trong trường hợp này là chắc chắn không thể bỏ qua cái xét nghiệm. Alors il y a des petites atypies que l'on peut avoir dans certaines formes d'angiome. On a les shunts artérioportes. Donc vous avez ce nodule hypoéchogène relativement hétérogène et donc sur un foie qui est globalement hyperéchogène, donc stéatosique. Đây là một cái bên nói sang một số thể khác mà nó hiếm gặp hơn, mà không điển hình của cái u mạch máu. Đây là hình ảnh siêu âm của một cái bệnh nhân bên thấy gan nó tăng âm như vậy thì tương ứng với cái gan nhiễm mỡ. Trên đây gan nhiễm mỡ có một tổ cốc nội giảm ấm, giới hạn bơ nó không được đều, là không đồng nhất lắm, thì mình có thể đặt ra cái chẩn đoán là vùng gan bảo tồn trên cái gan nhiễm mỡ. Donc on va passer à cette image-là, donc du scanner au hauteur artérielle. On voit ce nodule hypervasculaire, et puis en fait quand on regarde l'IRM, en fait il y a une artère afférente ici et une opacification précoce d'une branche portale. Đây là hình ảnh các lớp thiết tĩnh ở động mạch, thì mình thấy là cái cấu trúc này nó ngậm thuộc mạnh đến rất là mạnh và sớm ở thì động mạch. Ở đây là hình ảnh cộng hưởng từ ở thì động mạch thì mình thấy được rõ hơn hình ảnh của một cái động mạch núi, động mạch đến cái tổn thương này. Và ngoài ngậm thuộc của cái này mình cũng thấy ngậm thuộc được một nhánh của cái tĩnh mạch ở đây, ở thì động mạch, một nhánh tĩnh mạch nữa. Et donc vous voyez ce rehaussement périphérique tout autour, uniquement visible au temps artériel, et donc qui correspondent à des troubles perfusionnels. Thì đây là thì động mạch, mình thấy cái tổn thương là ngậm thuộc mạnh, nhưng mà bên cạnh cái tổn thương này nó có một cái tạng cố gan nó ngậm thuộc nhẹ lên, thì tương ứng với cái rối loạn tưới máu và vùng gan để cần cái tổn thương. Donc ces shunts artérioportes peuvent apparaître, peuvent exister, et pour autant ça ne remet pas en cause le diagnostic. Toute tumeur vasculaire, hypervasculaire, peut être à l'origine de shunts artérioportes aussi, comme le CHC. Như vậy thì cái hình ảnh của cái đám này thì tương ứng với cái gọi là cái sấn động mạch và tĩnh mạch ruột. Thì người ta thấy những cái tổn thương u mạch máu thì thường là có thể kèm theo cái sấn này. Alors, il y a une forme qu'on a vue, hier, c'est les formes pédiculées. Donc c'est des formes en fait qui sont protrusifs et qui sortent du parenchyme hépatique. Donc là, ici par exemple, c'était un hémangiome du ligament rond que l'on voit ici. Et donc sur l'échographie, l'aspect hyperéchogène avec une zone de renforcement postérieur. Thì có một số thể khác giống như là cái u mạch máu nhưng mà nó có cuống, thì mình sẽ thấy là cái gan nó như vậy thì cái tổn thương nó đẩy lôi gần như là phát triển giống như là lôi không ra ngoài khỏi cái gan về. Đây là hình ảnh một cái tổn thương u mạch máu ở cái vùng là cái dây chằng tròn. Trên hình ảnh sớm thì mình thấy cái tổn thương nó tăng âm ở đây.
tăng âm và kèm theo hình ảnh là tăng âm sau. Donc je vais vous remontrer un dossier. Bây giờ mình xem một cái Un dossier qu'on a vu hier. sáng hôm qua. Alors on se rappelle de cette image. Donc cette lésion, c'était un nodule qui avait été décrit sur un scanner, qui est en franc hypersignalité de liquidien. Et puis quand on injecte, Đây là T2 trực tiếp với thể được tăng tình nhiều mạnh giống như là dịch. On voit au temps artériel l'artère afférente qui est ici et ce nodule qui est donc pédiculé, qui sort du parenchyme hépatique. Thì khi mà mình tiêm động mạch thì mình thấy được hình ảnh mạch máu núi nó để trực tiếp vào cái nốt tổn thương này, và cái tổn thương này nó tác điểm lôi ra khỏi cái gan một chút ở đây. Et donc, sur les phases portales, le nodule reste hyper intense, comme au temps artériel. Thì động mạch, ở đây là khi tĩnh mạch, thì mình thấy là khi tĩnh mạch cái nốt nó vẫn mạnh, nó vẫn còn giữ cái tín hiệu rất là cao. Donc, quelle est la forme de ce pédicule? Quelle est la forme de cet angiome? Thì như vậy thì loài u mạch máu này là thể gì, nó bá thể cắn gì? Est-ce que c'est un caverneux? Est-ce que c'est un capillaire? Ou est-ce que c'est un sclérome? Thể máu mạch hay là thể xơ? Máu mạch. Donc c'est un hémangiome capillaire de forme pédicule, tout à fait. Vậy là đây là một cái u mạch máu mà thể máu mạch và nó có cuống. Il y a une troisième type effectivement de lésion, enfin d'atypie, c'est lorsque les angiomes sont très très gros, ils font plus de 4-5 cm. À ce moment-là, souvent ils peuvent être très lents, un remplissage très très lent, et donc il faut attendre parfois plusieurs minutes pour avoir un remplissage total de la lésion. Mais généralement, on voit ces petites mottes que l'on voit ici, et donc qui traduisent le caractère angiomateux de la lésion. Bên sau một cái thể u mạch máu không điển hình khác, tức là u mạch máu mà thể khổng lồ thôi. Thì mình thấy xương là tổn thương nó có cái kích thước rất là lớn, mặc dù nó vẫn giữ cái bản chất là ngầm thuốc là mạnh ở ngoài vi dần nốt và lan dần hướng vào trung tâm, nhưng mà nó khác với những cái u mạch máu thông thường là khoảng đến 4 phút, 5 phút thì nó sẽ trở nên đông nhất ở toàn bộ cái phổi. Thì trong những cái trường hợp mà u mạch máu khổng lồ như vậy thì để làm cái tim buồn, để mà cái nốt phổi này nó trở nên đông nhất, để mình khẳng định được nó là u mạch máu, thì có thể là mình phải chờ rất là nhiều phút. Tức là bình thường kỹ thuật viên ấy họ vẫn biết là nếu mà có tổn thương ở gan thì chụp tim buồn, nhưng mà trong những khi mình thấy cái tổn thương là lớn như vậy thì mình có thể yêu cầu họ chụp buồn, nhưng mà buồn nhiều hơn, ví dụ 10-15 phút. Donc le plus important ici, c'est sur la séquence T2, le fait de bien voir une lésion en franc hypersignalité de liquidien, comme le liquide cérébrospinal. Ce qui est un tout petit peu atypique, c'est la présence d'une petite cloison à l'intérieur en hyposignal T2. Thì mặc dù cái tổn thương của mạch máu khổng lồ này nó lớn như vậy, nhưng mà nó cũng giữ được cái tính chất là tăng tín hiệu mạnh tự nhiên ở trên T2, tương tự giống như dịch mạc vị. Chỉ có một cái chút đặc biệt là không điển hình ở đây là bên đây bên thấy một vài cái hình ảnh giảm vắt, giảm tín hiệu nhẹ ở bên trong cái tổn thương. Et sur l'injection au temps artériel, vous voyez cette prise de contraste nodulaire en motte périphérique. Et donc si on attend un petit peu, on va avoir un remplissage progressif de la lésion. Đây là cái khi động mạch thì mình thấy nó vẫn ngậm là dàn nốt, dàn ổ ở ngoài vi, và nếu mình tiếp tục chơi dần nó sẽ lan dần và nhiều hơn ở trung tâm. Alors ça c'est la première partie. Je sais pas, je suis trompé. C'est bon.